Louisa Westerrager Jespersen, cô gái trẻ tràn đầy nhiệt huyết và niềm vui mà chúng ta vừa được thấy qua đoạn video, chính là nhân vật trung tâm trong một câu chuyện bi thương. Ở tuổi 24, với trái tim tràn ngập đam mê, khám phá, Louisa đã biến giấc mơ của mình thành hiện thực khi tham gia chuyến thám hiểm Fjällräven Polar, một hành trình dài 300 km băng qua vùng Bắc Cực băng giá trên xe trượt tuyết kéo bởi những chú chó Husky. Nhưng trớ trêu thay, chính số phận đã đưa cô vào một bi kịch kinh hoàng. Cuộc đời tươi trẻ của Louisa bị cướp đi trong một vụ án mạng chấn động. Và đau lòng hơn, cô không phải là nạn nhân duy nhất. Vụ án này chứa đựng những tình tiết kỳ lạ và bí ẩn, thậm chí là chưa từng có tiền lệ ngay cả tại những quốc gia nhiều biến động như khu vực Mỹ Latin. Chúng ta sẽ cùng bước vào những ngóc ngách tối tăm nhất của vụ việc, nơi các bí mật kinh hoàng được hé lộ. Ở đó, chúng ta sẽ tìm hiểu động cơ của kẻ thù ác, lần theo những manh mối tưởng chừng nhỏ bé và các bằng chứng khoa học góp phần tháo gỡ bức màn bí ẩn. Đây không chỉ là một câu chuyện đau thương, mà còn là một hành trình đối diện với những góc khuất đen tối nhất trong bản chất con người. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay. Louisa Westerrager Jespersen sinh ngày 5 tháng 12 năm 1994 tại thành phố Ikast, trung tâm Đan Mạch. Lớn lên trong vòng tay yêu thương của gia đình. Cô có 2 chị gái song sinh và một em trai út. Mặc dù cha mẹ ly hôn, Louisa vẫn luôn cảm nhận được tình yêu bao la từ mẹ, bà Helen Jespersen. Sau khi tốt nghiệp trường trung học Ikast Brand Gymnasium, nơi cô được biết đến với tính cách năng động và tình yêu thiên nhiên mãnh liệt, Louisa quyết định theo đuổi đam mê bằng cách theo học ngành giải trí ngoài trời tại Đại học Đông Nam Na Uy. Cô mơ ước trở thành một hướng dẫn viên du lịch, mang đến cho mọi người cơ hội khám phá các vùng đất hoang sơ và trải nghiệm những hoạt động ngoài trời tuyệt vời. Đó chính là cách Louisa muốn đóng góp cho thế giới. Trong hành trình khám phá của mình, Louisa đã gặp gỡ và trở nên thân thiết với Maren Uelen, một cô gái đến từ thị trấn nhỏ Brin ở Tây Nam Na Uy. Maren cũng sở hữu một tinh thần phiêu lưu mạnh mẽ và trái tim đầy ấm áp. Hai cô gái nhanh chóng trở thành những người bạn tri kỷ, gắn bó qua những chuyến đi bộ xuyên rừng, những đêm cắm trại dưới bầu trời đầy sao và những ước mơ không ngừng về những chân trời mới. Đến mùa Giáng sinh năm 2018, Louisa và Maren quyết định thực hiện một hành trình đầy thử thách, chinh phục đỉnh Tupkan, ngọn núi cao nhất Bắc Phi. Trước đó, vào tháng 4 năm 2018, Louisa đã hoàn thành một khóa học kỹ thuật cứu hộ trong dòng nước xiết, minh chứng cho sự chuẩn bị kỹ lưỡng và quyết tâm của cô. Họ đều là những người yêu thiên nhiên, luôn khao khát trải nghiệm những vùng đất mới và những điều chưa biết. Nhưng đáng buồn thay, chuyến đi đến dãy núi Atlas đã trở thành hồi kết bi thảm cho cuộc hành trình của hai tâm hồn trẻ trung và nhiệt huyết. Mặc dù đỉnh Tupkan nổi tiếng với độ cao đáng kể, các chuyên gia vẫn nhận định rằng đây không phải là một thử thách quá khó đối với những người leo núi có kinh nghiệm. Tuyến đường lên và xuống núi kéo dài khoảng 35 km, đôi khi gây ra tình trạng khó thở do độ cao. Nhưng nếu có sự chuẩn bị chu đáo, những người tham gia hoàn toàn có thể vượt qua được. Vào cuối tháng 11, Louisa đã chia sẻ kế hoạch chinh phục đỉnh Tupkan trên mạng xã hội, hy vọng nhận được những thông tin hữu ích từ cộng đồng yêu thích leo núi. Mặc dù nhận được không ít lời khuyên thận trọng và cảnh báo từ gia đình về tình hình an ninh tại Maroc, hai cô gái vẫn quyết tâm thực hiện chuyến đi. Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, tinh thần đồng đội và lòng quyết tâm, Louisa và Maren tin rằng họ sẽ hoàn toàn chinh phục được ngọn núi hùng vĩ này. Sau nhiều ngày háo hức lên kế hoạch, Louisa và Maren cuối cùng đã đến Marrakech, Maroc vào ngày 9 tháng 12 năm 2018. Thành phố sôi động này với những con phố cổ kính, ẩm thực đặc sắc và văn hóa phong phú là điểm đến khởi đầu lý tưởng cho hành trình của họ. Tại đây,
Họ không chỉ dành thời gian khám phá mà còn chuẩn bị kỹ càng cho chặng đường sắp tới. Sau khi hoàn tất mọi thứ cần thiết, hai cô gái rời khỏi Marrakech để đến Imlin, một ngôi làng nhỏ nằm yên bình dưới chân dãy núi Atlas. Imlin, với vẻ đẹp hoang sơ, không khí trong lành và sự hiếu khách của người dân, đã trở thành điểm dừng chân quen thuộc của những người yêu thích leo núi. Ngôi làng này có một hệ sinh thái du lịch khá phát triển, cung cấp từ chỗ ở, ăn uống đến dịch vụ thuê hướng dẫn viên và lừa thợ hàn. Chính tại đây, Louisa và Maren bắt đầu hành trình đầy nhiệt huyết chinh phục đỉnh Toubkal. Tuy nhiên, họ không hề biết rằng số phận đã sắp đặt chuyến đi này trở thành hành trình cuối cùng trong cuộc đời họ. Ngày 17 tháng 12 năm 2018, một phát hiện kinh hoàng đã gây chấn động cả Maroc. Hai nhà leo núi người Pháp, trong khi khám phá sườn núi Toubkal, đã tìm thấy cơ thể không còn sự sống của hai cô gái trẻ, một người Đan Mạch và một người Na Uy. Hiện trường nằm cách làng Imlin khoảng 10 km và mang một cảnh tượng hãi hùng. Cả hai nạn nhân đều không còn phần đầu, nhưng tài sản cá nhân vẫn còn nguyên vẹn, nên khả năng cướp bóc đã được loại trừ. Vụ án lập tức thu hút sự chú ý đặc biệt từ dư luận và truyền thông. Chính quyền địa phương nhanh chóng phong tỏa khu vực và triển khai một cuộc điều tra quy mô lớn. Các nhà điều tra đã khám nghiệm hiện trường kỹ lưỡng, phỏng vấn người dân địa phương và rà soát các đoạn video giám sát trong khu vực. Không lâu sau đó, một đoạn video ghi lại toàn bộ quá trình lấy mạng hai cô gái bị rò rỉ trên mạng xã hội, khiến cả thế giới bàng hoàng. Trong video, kẻ thủ ác thú nhận hành vi tàn bạo của mình và tuyên bố đây là hành động trả thù cho những anh em ở Hajin, một khu vực tại Syria vừa được giải phóng khỏi sự kiểm soát của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS. Điều này cho thấy vụ án có liên quan đến các tổ chức cực đoan. Việc phát tán đoạn video này đã làm bùng lên làn sóng phẫn nộ trên toàn cầu. Các quốc gia không chỉ lên án mạnh mẽ hành vi man rợ mà còn tăng cường an ninh tại các địa điểm du lịch để bảo vệ du khách. Cảnh sát Maroc nhanh chóng bắt giữ một số nghi phạm liên quan và tiếp tục mở rộng điều tra. Một trong những nhiệm vụ khó khăn nhất mà chính quyền Maroc phải đối mặt là thông báo tin dữ cho gia đình các nạn nhân. Vào một buổi tối mùa đông giá lạnh, khi gia đình Louisa đang quây quần bên nhau, chia sẻ những câu chuyện vui vẻ về kỳ nghỉ Giáng sinh sắp tới, thì một tin nhắn được gửi đến đã xé nát bầu không khí ấm áp đó. Một người bạn của Louisa từ Na Uy đã liên lạc, hỏi thăm về tình hình của cô. Tin đồn về vụ án mạng kinh hoàng ở Maroc đã lan truyền nhanh chóng, và người bạn này lo lắng cho sự an toàn của Louisa. Gia đình Louisa lúc đó vẫn còn hy vọng rằng đó chỉ là một tin đồn thất thiệt. Họ đã thở phào nhẹ nhõm khi người bạn khẳng định rằng theo thông tin mà anh có được thì gia đình các nạn nhân đã được thông báo rõ ràng. Tuy nhiên, niềm vui ngắn ngủi phút chốc biến thành nỗi kinh hoàng. Vài phút sau, tiếng chuông cửa vang lên. Khi bà Helen mở cửa, hai sĩ quan cảnh sát đứng trước mặt bà, khuôn mặt đầy vẻ nghiêm nghị. Họ không cần phải nói lời nào, bà Helen đã hiểu tất cả. Tin dữ đã giáng xuống gia đình như một tia sét đánh. Tin tức về sự ra đi bi thảm của Louisa đã giáng một đòn chí mạng vào bà Helen. Đau thương chồng chất đau thương, bà như chìm sâu vào vực thẳm của sự tuyệt vọng. Bà từng mất đi hai người con khi còn rất nhỏ, một bé sơ sinh và một bé 4 tháng tuổi. Những tưởng thời gian đã giúp bà nguôi ngoai, nhưng nỗi đau này lại một lần nữa ùa về, khắc nghiệt hơn bao giờ hết. Niềm tin vào công lý của bà Helen lúc này vô cùng mong manh. Bà không tin rằng chính quyền có thể bắt được hung thủ và đưa chúng ra ánh sáng. Tuy nhiên, bất ngờ thay, chỉ 24 giờ sau khi phát hiện hai nạn nhân, cảnh sát đã có những bước đột phá đầu tiên. Tại hiện trường vụ án, các điều tra viên đã tìm thấy một chiếc lều khả nghi cách lều của các nạn nhân không xa. Bên trong chiếc lều này, họ thu thập những bằng chứng quan trọng. Trong đó có giấy tờ tùy thân của một nghi phạm. Ngay lập tức, một cuộc truy bắt khẩn cấp đã được triển khai và kẻ tình nghi đầu tiên đã bị bắt giữ. Việc bắt giữ nghi phạm đã mang đến một tia hy vọng nhỏ nhoi cho gia đình các nạn nhân. Tuy nhiên, cuộc điều tra vẫn còn nhiều bí ẩn chưa được làm sáng tỏ. Và rồi, một bằng chứng quan trọng khác đã xuất hiện. Đó là một đoạn video ghi lại toàn bộ quá trình gây án. Đoạn video này không chỉ cung cấp những bằng chứng xác thực về tội ác,
mà còn hé lộ động cơ của kẻ thủ ác. Trong đó, 4 người đàn ông che mặt, giọng điệu thù hằn đã tuyên thệ trung thành với ISIS và tuyên bố họ sẽ thực hiện các cuộc tấn công khủng bố. Chúng cáo buộc các cuộc không kích của liên minh quốc tế đã gây ra những đau khổ cho người dân vô tội ở Syria và Iraq, kêu gọi các tín đồ Hồi giáo trên toàn thế giới đứng lên chống lại kẻ thù của Thánh Allah. Chính quyền Maroc đã nhanh chóng vào cuộc điều tra. Chỉ trong vòng vài ngày, 3 nghi phạm chính đã bị bắt giữ. Chúng được xác định là những thành viên chủ chốt của một nhóm cực đoan có liên hệ với ISIS. Chúng đã lên kế hoạch và thực hiện vụ tấn công một cách tàn bạo nhằm gây hoang mang dư luận và thu hút sự chú ý của thế giới đối với tổ chức khủng bố mà chúng theo đuổi. Vụ án mạng kinh hoàng này đã gây chấn động toàn cầu và đặt ra nhiều câu hỏi về an ninh và chống khủng bố. Tại Maroc, người dân đã bày tỏ sự phẫn nộ và lên án mạnh mẽ hành động man rợ của các kẻ khủng bố. Họ đã tổ chức nhiều cuộc biểu tình để tưởng niệm các nạn nhân và kêu gọi tăng cường an ninh. Ngày 22 tháng 12 năm 2018, một không khí tang thương bao trùm thủ đô Rabat của Maroc. Hàng trăm người dân, bất kể tôn giáo hay quốc tịch, đã tụ tập trước Đại sứ quán Na Uy và Đan Mạch để tưởng niệm hai nữ du khách xấu số. Những ngọn nến lung linh, những bó hoa tươi thắm cùng những lời cầu nguyện thành kính đã được dâng lên, thể hiện sự chia sẻ nỗi đau và lòng phẫn nộ trước hành vi man rợ của kẻ thủ ác. Một hướng dẫn viên địa phương đại diện cho người dân Marrakech và cả Maroc đã lên tiếng. Chúng tôi lên án mạnh mẽ hành động tàn bạo và vô nhân đạo này. Sự ra đi của hai cô gái là một mất mát lớn không chỉ đối với gia đình mà còn cho toàn xã hội. Hài cốt của hai cô gái sau đó được đưa trở về quê hương. Tại Đan Mạch, lễ tang của Louisa diễn ra trong không khí đau thương tại thị trấn quê hương Icat. Thủ tướng Lars-Løkke Rasmussen đã đến dự và gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình cô. Trong khi đó, tại Na Uy, lễ tang của Maren được tổ chức theo một không gian ấm cúng, tràn đầy sắc màu thiên nhiên, phản ánh tình yêu của cô dành cho thế giới tự nhiên. Bạn bè, người thân và thầy cô đã cùng nhau tiễn biệt Maren trong một buổi lễ xúc động. Đặc biệt, tại lễ tang của Maren, Bộ trưởng Y tế Na Uy, ông Ben Hui, đã có một bài phát biểu đầy cảm xúc. Ông khẳng định rằng Maren không chỉ là một nạn nhân mà còn là một biểu tượng cho tinh thần tự do, dũng cảm và yêu đời của giới trẻ. Ông đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình Maren và khẳng định rằng cô sẽ mãi sống trong tim của mọi người. Bà Lamia Radi, đại sứ Maroc tại Na Uy, cũng đã có những chia sẻ ý nghĩa tại lễ tang. Bà đã kêu gọi mọi người không để cho nỗi sợ hãi cản trở cuộc sống. Chúng ta không thể để những kẻ xấu cướp đi niềm vui và sự tự do của chúng ta. Maren đã sống một cuộc đời ý nghĩa và đầy nhiệt huyết. Chúng ta hãy tiếp tục theo đuổi những ước mơ của mình và sống một cuộc sống trọn vẹn như Maren đã làm. Trong quá trình điều tra sâu rộng, một bức tranh toàn cảnh đáng lo ngại về âm mưu khủng bố dần được phơi bày. 4 kẻ chủ mưu đã được xác định là những đối tượng trực tiếp tham gia vào vụ tấn công hai nữ du khách. Theo thông tin ban đầu, vào ngày 12 tháng 12 năm 2018, nhóm này đã bí mật hội họp để lên kế hoạch cho một cuộc tấn công quy mô lớn nhằm vào các cơ quan chức năng hoặc các khu vực đông du khách tại Maroc. Để thể hiện quyết tâm thực hiện hành vi khủng bố, ngày hôm sau, chúng đã quay một đoạn video tuyên thệ trung thành với tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS. Chỉ 2 ngày sau, vào sáng ngày 14 tháng 12, cả nhóm đã rời Marrakech, di chuyển đến thị trấn Imlin thuộc dãy núi Atlas. Tại đây, chúng lên kế hoạch thực hiện hành vi tàn độc. Đến Imlin, nhóm khủng bố đã di chuyển sâu vào vùng núi và chọn một khu vực hẻo lánh gần làng Sidi Chamcharok để thực hiện kế hoạch. Sau nhiều ngày tìm kiếm không ngừng, vào đêm 16 tháng 12, bi kịch đã xảy ra. Các đối tượng đã theo dõi sát sao hành trình của Louisa và Maren. Khi hai cô gái dừng chân để cắm trại tại một khu vực hẻo lánh, những kẻ thủ ác đã nhanh chóng tiếp cận. Cách lều của các nạn nhân khoảng 150 mét, chúng đã dựng trại và âm thầm chờ đợi thời cơ. Đúng nửa đêm, khi màn đêm buông xuống, chúng đánh thức hai cô gái bằng những tiếng động lớn và bất ngờ tấn công dã man. Trong khi hai kẻ trực tiếp ra tay sát hại, một kẻ khác đã dùng điện thoại để ghi lại toàn bộ quá trình gây án và sau đó phát tán đoạn video rùng rợn lên mạng xã hội. Để phi tang sau khi gây án, nhóm tội phạm
đã cố gắng rửa sạch những vật dụng dính vết đỏ tại một con sông gần đó. Tuy nhiên, trong lúc vội vã tẩu thoát, chúng đã sơ ý bỏ quên một số giấy tờ tùy thân bên trong lều của các nạn nhân. Đây chính là manh mối quan trọng giúp cơ quan điều tra nhanh chóng xác định danh tính và bắt giữ các đối tượng liên quan. Chỉ trong thời gian ngắn, nghi phạm đầu tiên đã bị bắt giữ khi đang cố gắng rời khỏi đất nước. Tiếp theo đó, các thành viên còn lại trong nhóm cũng lần lượt sa lưới pháp luật. Cuộc điều tra đã hé lộ một mạng lưới khủng bố phức tạp đằng sau vụ án mạng rúng động. Sau nhiều ngày đêm truy lùng, lực lượng chức năng đã bắt giữ tổng cộng 25 nghi phạm có liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp đến vụ việc. Trong số đó, đáng chú ý nhất là Kevin Joller Cuevas, một công dân Tây Ban Nha gốc Thụy Sĩ, người đã bị bắt giữ tại quê nhà, cách hiện trường vụ án hàng nghìn cây số. Dù mẹ của Kevin một mực khẳng định con trai mình vô tội, các bằng chứng thu thập được và lời khai của các nhân chứng đã buộc tội anh ta là kẻ chủ mưu, trực tiếp huấn luyện và chỉ đạo nhóm tội phạm thực hiện vụ tấn công. Theo điều tra, Kevin đã có một tuổi thơ đầy sóng gió, chịu ảnh hưởng nặng nề từ việc mất cha. Những tổn thương tâm lý đã đẩy anh ta đến các hành vi lệch lạc như sử dụng chất cấm, gây rối trật tự công cộng. Sau khi trải qua thời gian cải tạo tại một trung tâm giáo dục, Kevin đã tiếp xúc với đạo hồi và dần bị cuốn vào những tư tưởng cực đoan. Các nhà điều tra nhận định rằng chính môi trường này đã biến Kevin thành một kẻ nguy hiểm, chuyên lôi kéo thanh niên vào con đường tội lỗi, tẩy não họ bằng những tư tưởng cực đoan và huấn luyện họ thực hiện các hành vi bạo lực. Mặc dù chưa có bằng chứng trực tiếp cho thấy Kevin đã trực tiếp ra tay với 2 nữ du khách, nhưng các nhà chức trách tin rằng anh ta chính là kẻ cầm đầu, đóng vai trò điều khiển và chỉ đạo từ xa. Các chuyên gia đánh giá cao khả năng tổ chức và sức ảnh hưởng của Kevin đối với nhóm khủng bố này. Việc bắt giữ Kevin được xem là một đòn giáng mạnh vào mạng lưới khủng bố đang hoạt động tại khu vực. Ngày 2 tháng 5 năm 2019, màn kịch kinh hoàng đã dần đến hồi kết khi các nghi phạm phải đối mặt với công lý tại tòa án chống khủng bố đặc biệt ở Salé, Maroc. Tại đây, 24 kẻ thù ác, trong đó có 23 người Maroc, một công dân Tây Ban Nha gốc Thụy Sĩ, đã bị đưa ra xét xử. 4 kẻ trực tiếp gây ra án mạng cho 2 nữ du khách phải đối mặt với mức án cao nhất là tử hình hoặc tù chung thân. Trong phiên tòa, Abdesamad Egout, 25 tuổi, kẻ cầm đầu băng nhóm khủng bố, đã thừa nhận toàn bộ tội ác mà hắn và đồng bọn đã gây ra. Hắn ta biện minh cho hành vi tàn bạo của mình bằng những lý do tôn giáo cực đoan, cho rằng các du khách phương Tây là những thập tự chinh đến để phá hoại thế giới Hồi giáo. Tuy nhiên, khi được hỏi về sự hối hận, Abdesamad khẳng định chỉ có Thánh Allah mới có thể phán xét đúng sai. Theo lời khai của Abdesamad, hắn đã trực tiếp đoạt mạng một trong 2 nạn nhân, trong khi đồng bọn của hắn là Younes Ouazziyad và Rashid Afati lần lượt thực hiện các hành vi tàn bạo khác. Cụ thể, Younes đã tấn công cô gái còn lại, còn Rashid đã quay lại toàn bộ quá trình gây án để tuyên truyền cho tổ chức khủng bố. Viện kiểm sát đã mô tả 3 kẻ này là những con quái vật khát máu và yêu cầu mức án cao nhất. Kết quả khám nghiệm pháp y cho thấy các nạn nhân đã phải chịu đựng những đau đớn tột cùng trước khi qua đời, với dấu vết bị làm nhục và hàng chục vết thương do dao gây ra. Trong không khí ngột ngạt của phiên tòa, tiếng nấc nghẹn của bà Helen Jespersen, mẹ của Luisa, như những nhát dao cứa vào tim những người có mặt tại đó. Với giọng nói run rẩy, bà đã đọc lên lá thư đầy đau khổ, bày tỏ sự phẫn nộ trước hành vi tàn bạo của các bị cáo. Bà Helen chia sẻ rằng, kể từ ngày con gái ra đi, cuộc sống của bà như một bức tranh xám xịt, không còn một chút ánh sáng. Hình ảnh Luisa tuyệt vọng kêu cứu vẫn ám ảnh bà mỗi đêm. Bà khẳng định rằng những kẻ thù ác không xứng đáng được hưởng bất kỳ sự khoan hồng nào và yêu cầu tòa án áp dụng hình phạt nghiêm khắc nhất. Gia đình nạn nhân cũng đã đệ đơn kiện đòi bồi thường thiệt hại hơn 1 triệu USD. Tuy nhiên, đại diện pháp lý của gia đình cho biết họ không đặt nặng vấn đề tiền bạc mà mong muốn các bị cáo phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và nhận được sự trừng phạt thích đáng. Trái ngược với sự đau khổ của gia đình nạn nhân, các bị cáo lại tỏ ra vô cùng lạnh lùng và thờ ơ. Trong suốt phiên tòa, chúng thường xuyên có những hành động khiêu khích, cười cợt hoặc ngã lưng trên ghế, bất chấp những lời tố cáo nghiêm khắc từ phía công tố viên và yêu cầu lời xin lỗi từ gia đình nạn nhân. Ngày 18 tháng 7 năm 2019, công lý đã được thực thi. Tòa án đã tuyên án tử hình đối với Abdesamad Egout,
Junaid Ouazziyad và Rashid Al-Fati. 3 kẻ thủ ác trực tiếp ra tay khiến 2 nữ du khách tử vong. Dù trước đó, Junaid và Rashid đã tỏ ra ăn năn hối lỗi và cầu xin sự tha thứ, nhưng hành vi tàn bạo của chúng đã không thể được dung thứ. Ngoài ra, Abderrahim Khayali, người đã tham gia vào quá trình lên kế hoạch cho vụ tấn công, cũng bị kết án tử hình. Bản án này đã đáp ứng được mong muốn của gia đình nạn nhân, đặc biệt là bà Helen. Bà đã không ngừng đấu tranh để đòi lại công lý cho con gái và mong muốn những kẻ thủ ác phải trả giá đắt. Các bị cáo còn lại đã nhận được những mức án khác nhau, từ 5 năm đến tù chung thân, tùy thuộc vào mức độ liên quan đến vụ án. Đáng chú ý, Kevin Yoler-Cuavos đã bị kết án 20 năm tù. Tất cả các bị cáo đều có quyền kháng cáo, nhưng vào ngày 31 tháng 10 năm 2019, Tòa Phúc thẩm đã bác bỏ toàn bộ kháng cáo và thậm chí còn tuyên thêm một án tử hình đối với Abderrahim Khayali. Bi kịch chưa dừng lại ở đó. Sau khi nhận án tử hình, một trong số các bị cáo đã tự kết liễu trong nhà giam. Cùng với đó, hầu hết các bản án đối với các đồng phạm khác đã được Tòa Phúc thẩm giữ nguyên, ngoại trừ một trường hợp bị tăng án từ 15 lên 20 năm tù. Đặc biệt, tòa đã quyết định buộc 4 tử tù phải bồi thường cho gia đình Maren Uelen số tiền 190.000 euro. Tuy nhiên, gia đình của Louisa Jespersen vẫn chưa nhận được bất kỳ khoản bồi thường nào từ các bị cáo. Trước tình hình này, gia đình 2 nạn nhân đã quyết định kiện chính phủ Maroc. Đến năm 2021, Tòa án hành chính ở Marrakech đã ra phán quyết buộc chính phủ phải bồi thường cho cả 2 gia đình tổng cộng 500.000 euro do không thể thu hồi được số tiền bồi thường từ các bị cáo. Mặc dù án tử hình vẫn còn tồn tại trong luật pháp Maroc, nhưng thực tế cho thấy đây chỉ là hình thức răn đe. Kể từ năm 1993, chưa có bất kỳ tử hình nào được thi hành. Hiện tại, hàng trăm tử tù vẫn đang bị giam giữ, đặt ra nhiều câu hỏi về tính nhân đạo và hiệu quả của hình phạt này. Trong bóng tối của bi kịch, một tia sáng hy vọng đã le lói. Sau khi mất đi người con gái yêu quý, bà Irene Uelen, mẹ của Maren, đã quyết định biến nỗi đau thành hành động. Bà Irene không chỉ dừng lại ở việc lên án những kẻ thủ ác, mà còn hướng tới một mục tiêu cao cả hơn, hàn gắn vết thương và xây dựng hòa bình. Bà tin rằng không ai sinh ra đã là kẻ thù, mà là do bị ảnh hưởng bởi những tư tưởng cực đoan. Vì vậy, thay vì chỉ trích và thù hận, bà Irene đã lựa chọn một con đường đầy nhân ái. Tìm kiếm và gặp gỡ với các ba mẹ của những kẻ đã gây ra bi kịch cho con gái mình. Bà muốn cùng họ tìm kiếm câu trả lời, cùng nhau xây dựng một tương lai hòa bình hơn. Dự định này đã nhận được sự quan tâm lớn từ dư luận. Sau khi bà Irene và nhóm làm phim của mình liên hệ với các bà mẹ của 4 tử tù, họ đã nhận được sự đồng ý. Cuộc gặp gỡ lịch sử này hứa hẹn mang đến những cảm xúc sâu sắc và những thông điệp ý nghĩa góp phần vào công cuộc đấu tranh chống lại bạo lực và cực đoan trên toàn thế giới. Dù phải đối mặt với mất mát quá lớn, bà Irene Uelen vẫn không ngừng hy vọng. Đến cuối năm 2023, bà vẫn kiên trì chờ đợi sự chấp thuận của chính phủ Maroc để tiếp tục hành trình hòa giải của mình. Sáng kiến cao cả này đã nhanh chóng nhận được sự quan tâm và ủng hộ của cộng đồng quốc tế. Trung tâm Nobel Hòa bình đã công nhận những nỗ lực không ngừng của bà Irene và dự kiến sẽ trao tặng bà giải thưởng danh giá này. Tuy nhiên, niềm vui chưa trọn vẹn khi bà nhận được tin một trong những tử tù đã tự kết liễu trong trại giam. Câu chuyện của bà Irene như một ngọn hải đăng soi sáng trong bóng tối của hận thù. Bà đã cho thấy rằng, ngay cả trong những hoàn cảnh đau khổ nhất, tình yêu thương và lòng nhân ái vẫn có thể chiến thắng. Sáng kiến của bà không chỉ là một hành động cá nhân, mà còn là một lời kêu gọi toàn cầu về sự hòa giải và khoan dung. Chúng ta hy vọng rằng hạt giống mà bà gieo trồng sẽ nảy mầm và phát triển, góp phần xây dựng một thế giới hòa bình hơn. Xã hội luôn cần những câu chuyện truyền cảm hứng như vậy, những câu chuyện về sự tha thứ, về tình yêu thương vượt qua mọi ranh giới, về hy vọng nhỏ nhoi ngay cả trong những lúc tuyệt vọng nhất. Bà Irene đã cho chúng ta thấy rằng ngay cả khi đối mặt với nỗi đau, mất mát lớn nhất, con người vẫn có thể tìm thấy ý nghĩa cuộc sống và cống hiến cho một mục tiêu cao cả hơn. Vụ án hôm nay đã kết thúc. Bạn có suy nghĩ gì về hành động vô nhân đạo của những kẻ khủng bố cực đoan? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi,
đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.